tất cả các cái công đoạn kia chúng ta đã làm xong rồi. Giờ chúng ta sẽ làm cái đế pin cho cái viên pin 9V này để gắn vào trong cái hộp phía dưới này. Bởi vì chúng ta như các bạn thấy những cái loại này nó rất là khó để chúng ta tìm kiếm các cái đầu của nó. Bây giờ chúng ta phải đi đặt rất là lâu, thì chúng ta thay vì đặt mất thời gian thì chúng ta sử dụng hai con ốc này. Một con ốc sẽ là chân âm, một con ốc sẽ là chân dương. Đấy, chúng ta sẽ đế pin cho nó. Chúng ta làm một cái hộp như này để làm cái khay pin. Chúng ta có thêm miếng băng keo này, đích dán ở phía sau cái này để làm. Và thấy mình hàn lúc ấy mình cắt nó hơi bị méo một chút, nhìn nó không được vuông đó, mắt lé vậy. Lúc trẻ con đó, ở nhà toàn nhà không, ngày xưa thường nặng đất, lâu lắm mới vớ được cái lon sữa ông thọ Vinamilk các bạn. Là cắt chế tạo chiếc xe, thường là cắt đôi nó ra xong chế thành thùng chiếc xe tải ấy. Bây giờ chúng ta sẽ dùng cái này, dùng cái keo á, keo nến á, mình nhỏ ở đây để gắn cố định nó cho nó chắc chắn lại. Đây này, keo nến này. Đấy, chúng ta bắt cho nó vào một cái đoạn vừa đủ thôi. Sau một hồi mình vừa cắt vừa căn chỉnh. Đã sáng rồi nhé. Bây giờ chúng ta sẽ dùng cái keo nến, chúng ta gắn vào đây.